truth, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Tình duyên diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Chuche Doye Ola Hodi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đê Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen zhi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Mitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật菩萨、地藏菩萨、师父上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Today is the 16th of April 2011 at 12:30 p.m. In Rosemead, California. We are on slide 1437 of the Earth Store Sutra. Tấm 1437 của Kinh Địa Tạng Bồ Tát. Hey, what happened to my translation? We have a sutra, a lecture to translate here. Oh, okay. So anyway, we were talking about the fact that to get a human body is very difficult to obtain, and therefore we should take advantage of this body here and make the best use of it. And tuần trước mình nói về cái thân người nó rất là khó đắc. Có được cái thân người này thì nên lợi dụng nó mà làm cho đừng có bỏ uổng cái cơ hội này. This body here is false. Cái thân này nó là thân giả. It is not to be taken seriously. Giả nghĩa là sao? Giả có nghĩa là quý vị không nên quá chấp nó. Okay, meaning that don't be overjoyed when things are good, and nor should you be sad when things are bad. Giả nghĩa là sao? Giả là bất cứ chuyện gì xảy ra trong cuộc đời mình đó, tốt á, cũng đừng có quá vui, mà xấu cũng đừng có quá buồn. Okay,
Because inside and outside, the 10,000 things return to emptiness. Tại sao như vậy? Tại vì ở trong, ở ngoài, cái thân này, ở trong này á, nó là giả, nó tạm bợ thôi. Ở ngoài nó cũng chừng nào thôi, cũng là giả thôi. Thành cái câu nói là vạn vật nó trở về không. Không có cái gì nó tồn tại hết. Nothing exists forever. Therefore, you keep that in perspective, it makes it easier to be able to see through things and put things down. Thế mà quý vị thấy được như vậy, thấy được cái giả ở trong, giả ở ngoài luôn, thì quý vị sẽ có cái khả năng để mà gọi là kiến kanpo, kiến phá, phóng xạ. Nghĩa là mình thấy mà mình thấy qua xuyên qua đấy cái chân tướng của nó luôn. Còn để mà có cơ hội để mà xả nó, đừng có chấp nó. Mình phóng, mình phóng xạ là vứt xuống, phóng xạ là vứt nó đi. Okay, any questions? And it's really not a big deal at all, literally as well as figuratively. Nó không có gì chuyện nó quan trọng cái đồ như vậy. Thực ra cũng như vậy, mà về cái trừu tượng, ý nghĩa trừu tượng cũng như vậy thôi. Có nghĩa là it means that whatever you're pursuing right now, your worldly pursuit you're engaged in right now is really not a big deal. Okay. Nói cách khác là những cái mình đang truy cầu bây giờ ngoài thế gian này đó, nó không có gì quan trọng như cái vị tưởng đâu. Not only what you're seeking, but what you got or what you lost or what you're about to lose. Không phải cái mình đang cầu là mình muốn có cái mới, hoặc là có mình sợ mất đi nữa, hoặc là cái gì mình sắp mất nữa. For example, a lot of people lost a lot of equity in the real estate market nowadays, and it destroys them. They lost their lives, their nest egg saving, they lost retirement savings. They lost their investments. They lost their children's education funds, and so on. It's a big loss. It's not to be taken lightly. But on the other hand, it really should not be taken as too big of a deal either, because we all can manage to survive and adjust regardless. Không có quan trọng nghĩa là sao? Quan trọng có nghĩa là bất cứ hoàn cảnh nào nó xảy ra, mình có thể adjust. What's adjust in Vietnamese? Mình có thể tùy thuận theo hoàn cảnh. Thời buổi này, thời buổi khó khăn lắm, kinh tế nó khó khăn lắm, nhiều người mất tiền bạc rất nhiều, cái đầu tư, cái equity trong nhà cửa nó mất hết rồi giá cả vật nó tăng nữa. Giờ công việc khó khăn lắm, thành ra không phải là dễ dàng đâu. Cái quan trọng là bất cứ hoàn cảnh gì xảy ra, mình đừng có chấp quá, mình thì chuyện nó dễ thở hơn. Okay, all right. So why were you born as a human being? Tại sao chúng ta sinh ra làm người? Is it to live in confusion and die a muddled death, confused, in confusion? Live and die in confusion? Mình làm người để mình sống trong cái hồ đồ, mà chết cũng hồ đồ. Mừng sân trôi sự. Is that right? Is that what it says Chinese? Mừng sân trôi sân mừng sự. Người Trung Hoa có cái câu là sanh giống như bị say vậy, rồi xong chết như trong giấc mơ vậy. That's right. The Chinese have a saying, it's just like our life is like you born drunk
and then you die as if in a dream. So this is something you need to wonder about. Is as you get older, what is the point of our lives? Is to eat, to sleep, and to wake up and eat again. To get a job, make enough money, and buy a car, buy a house. Then it seems like people go through lives and they do, and they have no clues on why they're here, why they do certain things. Just because everyone else also is doing it doesn't mean that it makes sense. Mạng sống của người mình nhiều khi mình sống qua cuộc đời mình không bao giờ thắc mắc cái ý nghĩa cuộc đời mình là cái gì. Sống để mà ngủ, để mà ăn, để mà mặc, để mà mua nhà, mua cửa, đi làm việc, làm ra tiền thôi, thì đẻ con nó thôi, nuôi con thôi, thì chỉ chừng nó thôi hả? Thì như vậy thì cuộc sống nó ý nghĩa cuộc sống mình là cái gì? Quý vị lớn tuổi, quý vị sẽ bắt đầu có những cái nhu cầu phải hiểu cái ý nghĩa cuộc đời của mình. When you're younger, it doesn't matter because your hormones are driving you. But when you get older and you've seen it all, you experience life, then you can't help but wonder what is meaning. And don't make it so that you lead a confused life. Nên cẩn thận, sống mà biết sống, nên biết sống chứ đừng có sống một cách mơ hồ để mà lúc chết mà hối hận. And you so that you don't die in confusion, you don't die regretting your time here on this earth, in this body. Thành lúc mà sống để mà lúc mình chết á, mình không có tiếc, nuối tiếc cái cuộc đời mình, cái thời giờ trong mặt đất này. If I submit to you that the human condition, the reason you come here to be a human being is to establish merit and virtue and benefit others. Tôi đề nghị quý vị, nếu cuộc sống mình tới đây quý vị thấy mình sống đây để mình tạo công đức, mình giúp đỡ người khác thì cuộc đời nó có ý nghĩa hơn. And life is much more pleasant. Life is much more meaningful. It feels better. Nếu quý vị sống được như vậy thì quý vị cuộc đời nó có ý nghĩa hơn. In particular, it's very important that you do not follow the what others are doing. Others are only bent on benefiting themselves, and they can't care less about what the others would have to pay. Cuộc sống người khác thường người thế gian này thường người ta chỉ lo cho bản thân mình thôi, còn người khác mà sao thì đó chuyện của họ, là không phải chuyện của mình. Cái quan niệm nó sai lầm. Because we are all interconnected. You see that you cannot ignore the difficulties that are happening in Japan right now, where they have a nuclear disaster and it's affecting all of us, the entire world. Chẳng hạn như bây giờ nó có mấy cái tai nạn nguyên tử bên Nhật Bản, thì không thể nào nói là cái đó chỉ cái vấn đề của người Nhật, mà phải nhìn là nó ảnh hưởng đến tất cả cái thế giới này. It's affecting all of us right now. Yes, it's miserable in Japan, but eventually the repercussions reach our shores as well. Không phải riêng ở bên Nhật Bản không,
Bên đó họ cực khổ và rất khổ sở bây giờ, nhưng điều nó cái ảnh hưởng sẽ tới cái phía bên xa bên này luôn nè. Okay. And therefore you cannot simply live your life by only worrying about your own self benefit, because if you do something wrong, bad things happen to you and you affect the rest of us as well. Thành ra cuộc sống mình nó có liên hệ mật thiết với nhau. Mình hiểu được như vậy thì mình phải cẩn thận, mình không nên tránh làm chuyện ác để mà tại mình biết nó ảnh hưởng những người khác xung quanh mình. Okay. Any questions? And to make it easier for the rest of us, the Bodhisattvas and the Buddhas come to this world to act as role models. For example, I was driving back from San Jose, and Venerable Như Hương, our nun here, our senior nun here, talked to me, and she was gabbing, because she got excited on the way back after 4 days of work, 24-hour days, cycle of hard work, little rest. She got excited, and she talked about how she was growing up as in a Catholic school system. She's a Buddhist nun, but her family sent her to a Catholic school in Vietnam, and she got to know a lot of these Catholic people, and she recounted a story of a back then in Vietnam, of a French father who came from a well-to-do French family. He's the only son of the family. And he came to Vietnam, went to the mountain for a visit. He came to Vietnam for a visit. And he passed by a mountain. And then he was admiring the scenery, and all of a sudden he heard some cries of pain, of suffering. Tôi có một câu chuyện này là sư cô Như Hương đó, của chùa đó, cô kể lại. Cô nói lúc là lúc trẻ, lúc nhỏ ở bên Việt Nam đó, là gia đình cô gửi cô vào trường sơ, trường Phre để mà học. Thì thành ra cô biết mấy cái người tôn giáo bên Công giáo nhiều lắm, Đạo Thiên Chúa rất là nhiều. Thì cô kể chuyện là có một cái ông cha người Tây, đó thời xưa rồi, cách đây lúc còn xưa, cái thời của cổ. Người cha đó là thích cổ lắm, là tại vì cô tới, cô có gì thắc mắc gì cứ hỏi mấy cha này, ông cha này ông trả lời, ông trả lời chứ cổ. Thì cô có thân cận mấy người cha, mấy người sơ rất là nhiều. Thì cô mới kể là có một cái ông cha người Pháp đó, là gia đình giàu có bên Tây á, xong rồi qua Việt Nam chơi. Thời đó Việt Nam chỉ là một cái gì đó, một cái Indochine, là một cái lãnh thổ, cái thổ địa của thuộc địa của nước Pháp thôi. Tại hôm qua ông ví ông chơi, ông đi đi du ngoạn vậy, cái buổi kia ông tới cái rừng đó, cái rừng vắng núi đó. Thì ông chơi bỗng nhiên ông nghe cái tiếng rên rỉ, một tiếng giống tiếng người. So the cries of pain and grief, of suffering, sounded like human. So he looked around and he saw a couple of people. Thì ông nghe cái giọng loài người, nhưng mà giọng thú vật. Ông mới lạ, ông mới đi kiếm khó khăn lắm. So he searched, but he couldn't find anything, and then he suddenly discovered two people. Kiếm ra nghe, bỗng nhiên kiếm thấy được hai người. You know what kind of people? What are those two people in the living in the forest? Quý vị tưởng tượng hai người mà sống trong rừng là loại người nào? Two lepers. Hai người bị bệnh cùi hủi. And that's why he couldn't find them, because they were in suffering, they were in pain,
And he couldn't find them because they have a complex. They didn't want to be seen. Tại sao rên rỉ? Tại vì hai người đó bị đau đớn. Mà tại sao ông kiếm ra? Tại vì hai người đó trốn, không mắc cỡ, bị gì đó, complex. What's complex in here? Tự ti mặc cảm, thành ra không dám muốn cho người ta thấy. Thằng con cha này kiếm hai người đó mới khám phá hai người này bệnh cùi. So he saw these two men, these two lepers, in the forest, in a jungle. And you know what happened? Thấy hai người đó biết làm gì không? He took care of them. He gave him a bandage. He gave him food. He gave him whatever food he had with him. Ông cha là người Tây, ông chưa là người Tây. Qua bên kia thì ông mới băng bó cho hai cái người bị cùi hụi đó, cho uống nước, cho đồ ăn mà ông có nó cho người ta. And then he saw how grateful these two lepers were towards him. Thấy hai cái người bị cùi hụi này cực kỳ cảm kích ông. And you know what happened? He decided to stay there. And he said, "This is what I'm going to do. I want to take care of these lepers because no one is taking care of them." Thành cái ông này cái rất kỳ lạ. Bỗng nhiên ông quyết định rằng là ông ở lại trong rừng để ông lo cho người bệnh cùi này. So he wrote to his superiors in the church and asked them for money to build a place in a jungle to take care of these lepers. Ông biên thơ về xin bề trên đó, tiền để mà xây một cái nhà nhỏ bên trong rừng để lo cho mấy người cùi hụi. That's how he got started. And then he went home and then he wrote home and asked his father and mother for money. I'm sure Thomas knows what I'm talking about, knows what to do. And his parents responded and gave him money, and that's how he built his own colony in a jungle, in the midst of a jungle, to take care of these lepers. Thì ông này, ông về, ông xin tiền của bề trên bên Chúa, đã công Chúa, để xây cái nhà nhỏ trong rừng để mà lo. Xong biên thơ gửi về cha mẹ, xin tiền cha mẹ, họ hàng để mà xây cái chùa. Bây giờ mình xây một cái chỗ để mà lo cho người bệnh cùi thôi. And he stayed there himself to take care of these lepers that he never saw before. And he had not even French, a bunch of low-life Vietnamese. And that's how he decided to spend his life. The rest is his life. Vậy như vậy, ông ở lại trong rừng, ông lo cho cuộc đời ông, để một cuộc đời ông ra để lo cho người bệnh cùi thôi. And you know what happened? Chuyện gì xảy ra quý vị biết không? He became a leper himself. Sau ở đó vài chục năm rồi thì ông bác sĩ mới khám phá ra là ông này cũng bệnh cùi luôn nữa. And then on top of it he had some malaria. Rồi ngoài bệnh cùi còn có bệnh sốt rét nữa. And he has diarrhea, rồi bị bệnh ỉa chảy nữa. And he has a multitude of diseases because of the lack of hygiene in the jungle. Đủ thứ bệnh hết vì sống trong rừng. Yes. Yeah, that's what you get for doing stupid things like that. You forgot one word, stupid things like that. Có người nói, sao?
Ừ. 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 Dễ sợ, dã man. Ừ. Yeah. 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 Đúng rồi, bữa nào khỏi ngân đốt thử ra sao. Nhưng đều có biết cái chuyện hay nữa là không phải riêng ông cha nó không, mà như sư cô như Hương kể đó, là có những bà sơ xin tới đó ở, ok, lo cho mấy người bệnh cùi, cái trại cùi đó phải không cô, làng cùi đó, ok. Ở đâu? Gần Đà Lạt. Mà cuối cùng ông cha bị bệnh cùi, sư cô cũng bị bệnh cùi hết, ai cũng bị cùi hết. Bà sơ cũng bị bệnh cùi luôn nữa, dễ sợ như vậy. Răng cắt sen. Dễ hơn. Cái tâm ai dễ sợ không? Ta dám hy sinh cuộc đời ta để lo cho người khác thôi. Think about this guy. This is incredible. This is a true story. This has happened to Đà Lạt in a mountain city in a town in Vietnam, very famous, very close to it, in the mountain areas. And this guy here built a colony for lepers. He helped the lepers, became a leper himself. A lot of Catholic nuns came to help him, stayed in the colony, and they themselves become lepers as well. And then Ngô Dím says Vietnam government wrap them up in some cloth, put some gasoline and burn them up so that they can get rid of these viruses. How well regarded they are towards these types of people. And yet there's some foreigners, French foreigners, who spend their lives just taking care of these people. You tell me what's normal about it. Tôi nói cái vị nghe, một cái người đó, một người dân nhất lạ mà tới hy sinh cuộc đời họ để lo cho mình, tôi hỏi về chịu cực chịu khổ cho mình đó. Tôi hỏi cái vị nó có ý nghĩa gì đó? Tại sao mình làm những cái chuyện điên rồ như vậy? It's nonsense. Nhưng mà dễ sợ nhé. Ủa họ sao đẻ ra nhiều dữ vậy? You tell me what does it make sense to you to do this? Tôi hỏi cái vị mà đi hơi qua lô đi, có nên làm hay không, có ý nghĩa là không? Does it make sense? Not to you, text obviously, because you've been shaking your head like this. It's incomprehensible, isn't it? It's nonsense. You ask me, I say, oh, no thanks. Let me explain the Dharma where I'm still safe. Right? I mean, why would anyone be willing to do that? I'm asking you. It's not normal. Cũng đẻ như thế. Nó đẻ ra con cũng cùi hụi như mình như thế. Thành ra 50.000 tới 500.000 là đúng rồi. Bây giờ cái bệnh cùi có thuốc là chữa rồi, hồi xưa không có, chứ bây giờ có. Is there a cure for leprosy nowadays? Yes. She says there is. Yes. Yeah. Okay. So what's normal about it? Why would people do that? And I'm telling you, it's nonsense. You ask me. I ask most normal people. So you can tell this French father and these Catholic nuns are not normal people. Agree? Not normal people. Mình nói cái người nào mà có thể làm những cái chuyện điên rồ như vậy được? Con nhà giàu nữa. Thành ra mấy cái người này là mấy cái người phi thường, chứ phải người tầm thường như chúng mình đâu. They're not normal people. Okay? This is the conduct of a superior man, superior people. This is the conduct of a bodhisattvas. Đây là những cái hành động, những cái tư cách của những cái vị Bồ Tát, chứ không phải là người thường đâu. Vì đừng có tưởng bở.
And the thing here, I'm giving you an extreme example to tell you that some people would devote their life just to benefit others. Period. At their own risk, at their own expenses, at their own sufferings. Nói quý vị cái câu chuyện nó hơi cực đoan một tí để cho quý vị thấy có nhiều người những cái tâm người ta như vậy, ta sẵn sàng hy sinh cuộc đời mình để giúp người khác thôi. Think about it. This guy here would go live in the jungle. What's so great about living in a jungle besides malaria and lack of hygiene and lack of all the amenities? And you're surrounded by a bunch of lepers. What's so great about it? What's so pleasant about it? No TV, no cell phone, no internet. Can you imagine living a life like that? This is incredible. People would spend their lifetime helping others at a very high and make tremendous personal sacrifices just to help others. Cha nghe rồi cha kinh hoàng đi, ai giờ tới chừng rốt cuộc rồi cha hay ra đưa cho cha biết là cái xét nghiệm bị cùi cái cha nói có sao đâu, rồi mà mấy mà cái máu mà cùi gãi rồi nó rướm máu, cái cha nói cái đó cũng như là cái hoa hồng ở trên cái mũ thiên triều thôi, nói vậy. Tôi nghe thấy cái đó, thấy cha những người bình thường. Mấy sơ năm đó cũng vậy đó. Mấy sơ đó có khi bởi vì mấy cái người cùi đó chứ họ cũng có vợ chồng rồi họ cũng có khi họ sân si gây gỗ với nhau, họ khó giận lắm. Cái mấy sơ mới giận ba đầy hé, cái cha nói đừng có nói mấy người đó là mấy người bạn xấu số của mình, mà thì đừng có nói chuyện phải dịu dàng với họ. Cha dạy mấy sơ như vậy. And she says that these colonies, they have families as well, and the husband and wife fight each other, and that's why the Catholic nuns would scold them and told them to behave themselves. And the French father would tell them that you should not use harsh words to these people. You have to use kind words to teach them. So does it make sense? Vậy nó có lý là không? Can you see yourself having a life like that? Các vị nghĩ có thể sống được như vậy không? Được không? Sung sướng như vậy trọng lắm. Cực. Người Công giáo tôi nhiều lắm. Không có rất nhiều người Công giáo làm cái chuyện này. Không phải riêng ông Katsen này không, mà chẳng hạn như cái thời I'm telling you, this is fascinating. This is why I really admire about the Catholic. I know I've been bad mouthing the Catholic, maybe a little bit of jealousy and so on because they're richer than I am. But I'm not above jealousy. But the point here is this seems to be a recurring theme with the Catholic. They really make a lot of Catholics, especially the Catholic clergy. They would make a lot of personal sacrifices to help others. This is not only one rare instance. There's so many people like that in the Catholic Church. It's so remarkable. I really admire that in them. A case in point, I remember Vincent van Gogh, same exact story. He aspired. Vincent van Gogh is a very famous impressionist painter in his time. He's kind of crazy, okay, as well. But the guy would become a father, and then he would go to the poorest towns, the poorest areas, the poorest congregations, where they cannot even afford to anything. They cannot even afford their own food or clothing. And he would go there and suffer the cold and the hunger with his congregation.
It's incredible. He was in such a bad health that his brother had to come and snatch him out of it and say, you get out of here. You're killing yourself. At the age of 20s, and he was his 20s. Okay, so this is a very common thing with the Catholics. It's so remarkable. I really admire this in the Catholic. Cái này là không phải riêng cái ông Frank Casse này không, mà còn bên Công giáo, nhiều người làm như vậy lắm. Rất nhiều người làm như vậy, rất là đặc biệt. Bởi cái này tôi rất thán phục bên đạo Công giáo, họ cái tinh thần họ rất là cao thượng. Hả? Nhưng ra thì rất giỏi, rất tinh thần rất là cao. Hàng như có ông nhà họa gia tên là Vincent van Gogh đó, người Hollandaise, người bên nước Hòa Lan đó, 20 mấy tuổi đó, làm người cha để làm gì, không phải sung sướng sống với thành thị đâu, xin tới mấy chỗ mà nghèo khó nhất đó, không đủ tiền ăn, không đủ tiền mua áo nữa, chẳng mấy cái thành phố mà họ đào mỏ đó nghèo lắm, mấy cái vùng thành phố đào mỏ nghèo dễ sợ lắm, cực kỳ nghèo, đã không nghèo không rồi còn bệnh hoạn nữa, tại cái không khí mà họ không khí mà đào than đó, cuốc than lên đó, cái nó bụi nó làm đen cái phổi mình luôn đó, cực kỳ nguy hiểm. Cái đó gọi là gì? Than đá đó. Thì họ cực khổ mà nghèo khổ bệnh hoạn trong tương lai, mà tới đó người ta sống không đủ tiền sống, làm sao họ đem đồ ăn tới cho nhà thờ, áo thầy trò cha với con là rách rưới, là lạnh lẽo với nhau, không có tiền mua củi để mà đốt nữa. Tinh thần như vậy luôn. Đến độ ông này ông suýt chết luôn, ông anh phải chạy tới túm đồ ra mà phải đi về chứ không được ở đây, không được làm cha ở đây nè. Ông điên, tại vì ông xin về mấy bề trên bên Công giáo, người ta không cho tiền, tôi nói cái tụi này không cúng gì cho chùa hết đó, kệ cho nó chết, cúng gì cho nhà thờ hết đó, thành kệ thả cho nó. Thì thành ra ông này điên, ông ở đó ông không cho, thì tôi ở đây tôi chết lạnh, chết đói với con chiên của tụi tôi. Dễ sợ như vậy. Tinh thần hay dễ sợ. This is so remarkable to me that you find people like that. And here we are comfortable. Còn bây giờ chúng ta cái tinh thần nó hay như vậy, bây giờ mình ở đây mình sung sướng như vậy, and yet we can't afford, we are not willing to give a little bit to help others. Ở đây mình đầy đủ. Cha mà Frank Casse cũng chết ở Việt Nam, mà cha nói là cái quê hương của cha, Tangerine cái là quê hương của cha. Okay, so I don't know. No, you don't have to go that far. I mean, as these extreme examples, but I feel that they have something, they know something we don't. Okay, and to me, if you ask me, that makes sense. Thành ra mấy cái ví dụ nó hơi cực đoan một tí, nhưng đều nói cái gì là tôi tin rằng họ có cái lòng tin, họ có cái hiểu biết mà mình không có được. Họ có lòng tin mạnh hơn mình nhiều, tin rất là mạnh. Mà đối với tôi, nếu hỏi ý kiến tôi nghĩ rằng cái đó cuộc đời như có ý nghĩa như sợ, cực kỳ có ý nghĩa. Why is that? I really admire these people. Tôi thán phục mấy cái người này. Tinh thần quá hay. This is incredible spirit. Incredible spirit. Okay? And it takes these types of people. This is why the Catholicism is so powerful. Because it takes these types of people to inspire the faith. Not the well-to-do people in Rome and so on. Yeah, it's only for a small group of people. It takes these types of people who have this kind of spirit to inspire the goodness and the faith in doing charity work and helping others. It's a right dharma.
It should be commended. It should be encouraged. Kinh Địa. Không có kể chuyện này. Thiệt ra Phật giáo cũng nhiều lắm nhưng đều ta giấu. Nhưng điều thiệt ra được phần nữa là Phật giáo là không muốn người ta biết. Phật giáo là cái tinh thần Phật giáo giúp mà giấu chứ không phải giúp để mà lộ ra. Âm thầm làm thôi. Không phải giấu mà không muốn người ta biết. Tinh thần dễ sợ. Phật giáo mình nó còn kín hơn một bước nữa. Nhưng đều thành ra không ít nghĩa kể mấy cái chuyện đó, mấy cái chuyện này. Okay, any questions? It feels right, doesn't it? It's inspirational. You can't help but admire these people, admire the spirit, admire the generosity. Nghe câu chuyện một dầu nó hơi khó tin một tí, thấy nó hơi bất nhẫn, thấy nó khổ quá này, như đều tự động ai cũng có cái phản ứng là thán phục. Am I right or am I the only one? Okay, because deep down we are like that. Tại sao mình nghe câu chuyện mình tâm mình muốn sanh cái tâm thán phục, mình tâm thích thú, kính trọng cái người này? Tại sao như vậy? Tại vì thiệt ra trong thâm tâm mình á, mình cũng như vậy luôn đó. Mình cũng như đó. Mình có we have those exact same seeds. You all have it. Okay, we all share that. We all share the same humanity. We all share the same humaneness. And do not allow those seeds to wither. Mà mình nhớ mình có những chủng tử như vậy, một chủng tử từ bi có sẵn đó rồi. Thành ra nhớ đừng có để cho nó để những chủng tử nó khô héo. You have to nurture those seeds. Quý vị phải vun trồng những cái chủng tử đó. Okay? Yes. Có chứ. Họ trở lại để họ khổ tiếp. Ok, cái đó là cái pháp Công giáo ráng mà chịu. Họ sẽ trở lại. Bây giờ họ làm như vậy, họ sẽ được thăng vào cõi trời. Thăng cõi trời xong sướng, xong họ xuống, họ làm tiếp lại. Họ không biết, họ mất cái tự chủ đấy, họ được cái quả, họ được làm họ quả rất là phước báo rất là lớn. Thành tự động họ cái kiếp là họ cực khổ như vậy ấy, thì kiếp sau họ sanh lên cõi trời. Thường nó như vậy. Sanh cõi trời sướng thì sướng, xong rồi sướng cho đã, xong rồi rớt xuống lại.
Họ nhớ là ở trước tôi đã cứu tụi cùi, bây giờ làm chuyện tại cùi khác. Ok? Thường cũng thương bị cùi luôn nữa, gặp nhau lại hết, chạy luôn. Đẻ con cùi mà, nhớ không? Thì kệ tụi Công giáo đâu có sao đâu. Cho nó sợ tí. Tụi nói đại khái về phương diện nhân quả, luân hồi, nhân quả. Mình cứ xoay tròn, mình kiếm nhau, mình giải quyết đó hồi à. Mình không chạy đâu được hết đó. Tại khi mình làm đụng chuyện cùi rồi, trong tương lai mình sẽ làm chuyện cùi không à. Ok. Nhưng đều mấy cái ông cha, mấy bà sơ đó là sẽ sanh quả trời. Tại sao như vậy? Cái kiếp này khổ thôi, khổ có 100 năm thôi, vài hơn tràn, khổ có vài chục năm thôi, cực khổ làm cùi, xong lên chết một cái là lên sinh lên quả trời, sống cả triệu kiếp, cả tỷ kiếp. Ok, để mà sướng cách kỳ lạ đó. Thành nó có nhân có quả hết à, đâu có chuyện khơi khơi. Mấy ông đó là sanh toàn quả trời không, mà toàn quả trời là trời ngon lành không à. Ok. Cái đó tự động, bao nhiêu chuyện bên Phật giáo đều như vậy hết. Họ cực khổ xong cuộc đời họ sinh làm quả trời hết. Tại sao như vậy? Để nó có sự thăng bằng. Khổ cái tâm mình chịu không nổi, nó phải có kỳ sau mình phải sướng. Cái sướng xong quên rớt xuống khổ lại. Cái đó là pháp cũng cái pháp ngoài Phật giáo. Họ không thấy được cái đó. Có nhân thấy không? Mình phải có công bằng. Khi mà họ cực khổ cuộc đời như vậy, họ kiếp sau tự động người ta sướng ngay lập tức, được cái sướng và của trời nó hưởng phước lạc của trời. Thì sướng một cái ra bây giờ sướng quá phải rớt xuống để khổ lại, cho nó có sự thăng bằng. Nó dễ sợ như vậy đó. Có nhân có quả hết. Okay? So the question they have is, what kind of consequences, what kind of cause and effect are we talking about? In principle, if you you devote your life making sacrifices like that, you suffer a lot. Physically, emotionally, it's hard. It's hard on you. Okay? So at the end of life, most of these people are born in the heavens because they generate a lot of blessings. So now they go to the heavens and enjoy heavenly blessings. They don't have to work anymore. They have all kinds of pleasure at will. The best of it. Okay? And they can live for a long, long time. Here, in this realm, they suffer. This French father, he suffered for 50 years. Okay? Miserable 50 years. But then you're born in the heavens and live 50 million years. In utmost bliss. In tremendous bliss. And then at the end of their lives, they use up all the heavenly blessings, and then they run out, and then they fall back to the human realm again, eventually. And they go back and to the similar kind of habit energies they have. So they would go maybe take care of the lepers or the sick, and they find each other again to resolve these things. And so they continue to make personal sacrifices, okay? And then end their lives, they're born in the heavens again. So it's back and forth, unending. There's no way to get out of it. So it's commendable from the perspective of personal sacrifice and of virtues, but that does not warranty a way out. That's what I need to caution you about. Okay, it's remarkable, it's commendable, but it's a vicious cycle. You cannot get out of it. Thành ra mặc dù cái pháp nó mình phục cái sự hy sinh, cái đạo đức của họ, nhưng đều cái pháp nó không cho đem đến cái sự giải thoát. Họ phải đọa, họ lên họ xuống đều, không cách nào chạy thoát được hết. Yes. There's no way to get out of it when you're without help. There's no way. Who's going to help him?
Yeah, eventually. Yeah, but yeah. Not an immediate fix, of course, but The point here is that if you want to get out of it, then you must have the seeds to get out of it. To want to get out of it. They don't even realize it's up and down constantly. They don't realize, as I said earlier, that my word I said is nonsense. In a figurative way, it's nonsense because it's up and down, always. You ascend and you fall, you ascend, you fall, ascend, you fall. Okay? It is no rhyme or reason. It is no way out. Until you realize something more meaningful. This is the key word on this slide here. What is the meaning of this? Why are we doing this? Just because you feel good about it, does it make sense? No, it doesn't. Just because others place a high value, just because everyone else is doing it as well, does not mean that it does not necessarily make sense. You have to be careful about it. Just because your mother did it, your father did it, your parents did it, your ancestors did it, doesn't mean that they're right. Agree or disagree? Thành ra quý vị phải cẩn thận cái chuyện đó. Là mình mặc dầu mình nghe cái chuyện này mình thán phục, mình tán thán những cái người mà cái tinh thần nó rất là hay, cái vị tha, mình phục cái đó, rất là đạo đức, rất là hay, pháp rất là hay. Điều phải nhìn xa hơn, là nó hay như vậy nó chỉ tạm thời thôi, tại vì nó bấp bênh cứ lên xuống, lúc mà tốt làm tạo mấy cái phước đức đó phải lên cõi trời để mà hưởng phước, là hưởng hết rồi mình đọa xuống lại để mình khổ xong rồi mình cứ lên lúc xuống, không cách nào mình thoát ra được hết. Như vậy làm cái gì? What's the point? Up and down, going up and going down. What for? Thành ra mình phải suy nghĩ lại, là tại vì mình phải suy nghĩ đến cái ý nghĩa của cuộc đời của mình. Tại sao mình phải làm như vậy? Đâu phải là tại vì cha mẹ mình làm như vậy, tổ tiên mình làm như vậy, mình cũng làm như vậy là có lý đâu. Tôi nghĩ là mình có đáng, có nên không? Nó có lý là không chứ. Ok? Chỉ bên Phật giáo mình mới có cái pháp nói cái pháp luân hồi cho nó rõ ràng. Đức Phật có cái trí huệ cho quý vị thấy, cho chúng ta thấy cái luẩn quẩn của cái vòng luân hồi này mình chạy không có được. Tại mình phải phá cái tâm mà thoát đó, mình mới có cái cơ hội để mà thoát. You have to remember, it's from the Buddha's wisdom that says that, listen, you are revolving, you've been revolving in the wheel all this time, you have no clues. You have no clues that it's not that great. Okay? And you better believe it, and you better wake up and try to get out. Okay? Question? Yeah. Tiền đâu mà sống? Tiền đâu mà sống?
You have to look at the a bigger time interval to understand it. Our viewpoints are way too short-sighted. We are way too short-sighted. Yeah. You need to have a broader perspective. Okay. If you have a broader perspective, you won't be as attached. You won't be as confused. This is why we teach you, so that you open your own eyes and see for yourself. Okay, where you came from and where you're going. You'll be able to see that for yourselves. Then you have a better idea on what to do. Okay, because I submit to you that you keep going where you're going right now. Unless you understand the importance of getting out of the reincarnation wheel, then you're wasting your time. You're wasting your time. You're wasting your chance. And this is where I fault your girlfriends and her sister. They don't understand the importance of a left home people dharma. The left home people dharma is to help you get out of the dust. This lifetime. This is why they're doing it. Not because it's more pleasant, just because then you have nothing else better to do. It's not about that. It's about an ideal of seeking a way to get out. This very lifetime. And you try to figure out a way to get for yourself, then you can teach others. Until you figure out a way to teach others, to liberate yourself, you can't teach others. Does it make sense? So all your knowledge, all the papers you can write, all the theses you can write, it's a bunch of garbage. Because you're confused. You're adding to the confusion of the world. That's all you're doing. Now, instead of having umpteen millions or billions of papers on existence, on life, and all your human experience, you have umpteen billions of papers plus one. That's all you're doing. You're not contributing to the meaning of life. Okay. Thành ra nói quý vị thấy là tôi đề nghị như vậy là nếu quý vị mà có cái cách nhìn mà nó rộng hơn á, cái thời gian mà nó rộng hơn một tí, thấy là cái vòng luân hồi, thấy là mình cứ lên cứ xuống hoài. Okay. Hiện bây giờ mình chỉ thấy cái mũi mình thôi, mình chỉ thấy bây giờ mình lo cái thân mình ngay bây giờ thôi, mình lo cuộc đời mình ngay bây giờ thôi. Mình quên rằng mình đã từng trong cái vòng luân hồi từ lâu rồi, cứ lên cứ xuống hoài. Okay. Cái chuyện đó là cái chuyện đáng sợ, không phải chuyện chơi đâu. Okay. Thành ra phải thấy như vậy, mình thấy được cái sự nguy hiểm của luân hồi đó, cái vô ý nghĩa của cuộc đời như vậy. Cuộc đời hoàn toàn không có ý nghĩa nhé. Lên cho xuống làm cái gì? Hả? Giống như cô Phước Từ, biểu cô đi từ Phật Điện tới về phòng, đi phòng tới Phật Điện, lui tới Hoa làm cái gì? Mình chỉ làm như vậy thôi. Cái pháp xuất gia mình không phải để làm cái chuyện phí thì giờ. Pháp xuất gia mình tìm cái phương niệm, mình bỏ hết tất cả để mình tìm cái giải thoát. Tìm cái giải thoát, mình thoát được rồi, mình mới có thể dạy người ta, giúp người ta được. Còn mình chưa giải thoát được, không cách nào giúp người ta được hết. Vô ích. Không dạy, tôi không dạy. Okay. Tại mình dạy người ta, mình chỉ dạy cái hồ đồ của mình, dạy cái vô minh của mình thôi. Người ta sẽ kẹt như mình thôi. Dạy làm gì? Thành có nó tôi đề nghị rằng nếu như mà quý vị thấy được cái thời gian dài, dài hạn đó, thì quý vị thấy rằng cái ý nghĩa cuộc đời mình là để mà thoát khỏi cái lòng luân hồi này mới có ý nghĩa. Chào.
Mình còn khổ gì nữa, người ta quá khổ. Mình quá đầy đủ đi, đồng ý, mình có quá đầy đủ đi, còn tham cái gì nữa. She says that when you hear about these lepers and these people and how their living conditions, I feel so much better about myself. I have so much already. That's right. That's right. You have so much already. Why are you so greedy? You have so much already. You're greedy for something that doesn't make sense. Okay? You're angry at something that's nonsense. If you ask me, there's no need to get angry because it's nonsense anyway. But until then, until you understand it, it's okay to get angry. Nothing wrong with getting angry. Okay? It's okay to get angry. Yes. Không có đâu, tại vì lúc mình làm người đó, mình làm chuyện tốt như vậy thì mình làm chuyện tốt thì nó tạo cái chủng tử rất là tốt. Trong lúc mình cực khổ như vậy, mình cũng than vang, mình còn bất mãn, mình cũng giận, mình cũng khó chịu, nó cũng tạo cái chủng tử khổ nữa. Thành sau này mình phải trả cái đó luôn, hai cái đều phải trả hết, không chạy đâu được hết. Ok, nó luẩn quẩn lắm. Mình làm sao mà nói mình không thấy khổ được? Có thấy khổ, lúc mình thấy cái tâm mình thấy khổ đó, mình than vang, mình chửi bới đó là mình sẽ bị đọa, mình phải trả lại cái quả đó. Ok. Còn khi mình giúp người ta được, người ta sung sướng, người ta cảm kích mình thấy sướng như vậy, mình trồng cái nhân để mình sinh vào cõi trời. Nó hai cái cùng một lúc, không chạy nó được hết. Thành ra phải cẩn thận cái chuyện đó. Nó là chỉ tạm bợ thôi. Khổ cũng chừng đó thôi, sướng cũng chừng đó thôi. Ok, phải hiểu như vậy. Thành ra nó chỉ tạm thời thôi, tạm thời như vậy thì mình chú trọng nó quá làm cái gì? Mình cố gắng hết sức mình tìm trồng cái nhân, cái chủng tử để mình thoát ra khỏi cái vòng luẩn quẩn này mới là có lý. Chứ còn mình ngồi đây mình cứ tính tới, mình cứ tính toán tại sao mình khổ, tại sao mình sướng, tại mình phải làm gì để mình sướng hơn, thấy mình bớt khổ, thì nó chả có ý nghĩa gì hết. Suy nghĩ lại cho kỹ vậy. Làm thêm tiền cái chừng đó thôi à. Okay, chẳng như so that's why I submit to you that you have to be careful about the meaning of your life. I propose that what makes sense is to find a way to get out this reincarnation wheel, because this reincarnation wheel is nonsense. We have no control whatsoever. Don't sit there and complain to me about that. Why is it so difficult for me? Why am I suffering so much? Okay, or be proud of what you have or your accomplishments. Those are nothing. Those are temporary things. Again, I remind you: don't be proud of your accomplishments. Do not bitch about your sufferings. It's all temporary. It's very temporary in nature. Don't be too attached to it. Okay? Don't lose sight of the fact the thing that makes the most sense is to get out of this mess. That's what it makes sense. The rest is temporary. If you get out of this mess, it's permanent. Tại sao mình phải thoát ra cái vòng luẩn quẩn này? Tại cái việc mà thoát được á là cái đó nó vĩnh cửu. Cái việc mà còn kẹt trong này là cái việc sẽ không có cái gì nó trường tồn. Phải thoát ra mới là vĩnh cửu được. Okay? So you ask yourself, what am I after? Am I after the temporary or am I after the permanent? Ta phải tự hỏi lấy, mình đang sống cuộc đời này để mình làm cái gì? Để mình muốn tìm cái chân thật, tìm cái vĩnh cửu, hay là mình tìm cái tạm bợ? And you have to gauge all your actions, everything you do under that light. Và phải tự xét lấy là cuộc đời mình để làm cái gì. Okay? Yes.
So the question is, how do I find an escape route? I don't know. I ain't found it yet. I'm just talking. Thì tôi trả lời, tôi nói là tôi đâu có biết đâu, tại tôi chưa kiếm ra, sao mà tôi chỉ nói cái miệng tôi nói thôi, chứ còn sao tôi biết được. It's not. It's again. Let me reiterate. It's not. Nothing is for sure. All I'm trying to point out to you that you need to examine your own actions and decide what is the purpose of your actions. Okay, is it to perpetuate this staying within the reincarnation wheel? Okay, or is it for you to get out? Thành cái ý tôi nói như vậy nè, là mình phải tự xét lấy, mình tự xét hành động của mình đó, mỗi ngày mình làm đó, những cái việc mình làm đó, những mục tiêu mình tự đặt cho mình đó, để làm cái gì? Để còn luẩn quẩn trong cái vòng này, luân hồi này, hoặc để thoát ra. Cái ý tôi nói như vậy đó. Còn phương pháp thoát thì không ai biết, không ai chắc chắn hết. Where the escape route, who knows? Who knows when it's going to happen? But I'm trying to point out to you that if you have more of these seats to get out, then your chances getting out are much better. Thành ý tôi nói như vậy. Nếu quý vị trồng cái chủng tử để mà giải thoát á, càng nhiều á, càng sớm á, thì càng giải thoát sớm hơn. Chừng nữa thôi. Okay? It's up to you. It's up. You are this is under your control. Hiện bây giờ nó vẫn còn, quý vị vẫn còn tự chủ như thế. Phải tự quyết định lấy. Mình làm cái gì? Mình đang làm cái gì? Okay? No one's going to do it for you. You have to decide for yourself. Quý vị phải tự quyết định lấy. Mình đang làm cái gì? Yes. Thì mình hỏi đó, chẳng hạn bây giờ tôi nói thẳng ra. Okay. So the question is, can you be specific? I said, okay, let's be specific. How do I get out? How do I perpetuate this thing? Okay, let's talk about something. For example, you get up at 6 o'clock in the morning, go take a shower and have breakfast, and then hop in the car and go to work. Is it liberation or is it perpetuating? Bây giờ nói cho nó rõ ràng, buổi sáng quý vị mà thức dậy 6 giờ sáng đánh răng rửa miệng, xong rồi tắm một cái, xong rồi ăn sáng, xong rồi lái xe tới sở làm việc, thì cái đó là mình trong luân hồi, là mình giải thoát. Hả? Revolving the wheel. We all agree on that. Anyone disagrees? Except if you go to the temple to work, then it's not so bad. To be fair, okay? Luẩn quẩn đúng không? Agree with that, Danny? Or you disagree? You disagree? It depends. Okay, explain why it depends. You sound like my lawyer now. Because there could be different reasons that a person is going to work. Okay. What are the reasons that would be okay? Save the world? Save the lepers? No, I'm very specific. You say, okay, so what are the different cases? I say, okay, suppose I go to work. I work for a Save the Lepers organization. Is that reincarnation or is it liberation? Depends on your mindset. Don't complicate it too much for me, okay? Okay, you're right. Okay. Don't ask questions anymore. I can't win. He's right. I'm being facetious. He's right. Okay. He's right. But he's way more right than I care him to be. Okay. The point here is that you have to be clear in your mind. He's right in the sense he has clear in his mind. I may be going to work, but actually
I'm resolving my debt so that I can obtain liberation. I might go and work at the manufacturing plant of some Tomahawk missiles, but they're gonna use those missiles to shoot at Gaddafi. It's okay. Okay, but don't complicate it too much for me. Okay, the point I'm trying to make is that your purpose. You get up and go to work. I'm referring to the fact the normal mindset when you go to work in the morning is that to make money. To what for? To take care of the worldly things. Then is reincarnation. That's my point. Okay? So same thing. If I go to my temple today, I drove to the temple this morning, and I asked myself, is it for me to get more money, more offerings so that I can buy a nicer van, a bigger temple, or what is it? I'm not above it. You have to ask yourself, what for? Why am I doing this? Tôi nói, ví dụ nếu buổi sáng mình đi làm việc đó là để làm cái gì? Thì nếu mình làm ra tiền để mình làm cái gì? Dùng cái tiền để làm cái gì? Chẳng như tôi buổi sáng, cuối tuần tôi về tự hỏi tôi chuyện đó. Tôi ngày nay tôi tới, ngày sáng tôi lái xe tới chùa này để làm cái gì? Để tới đây để được thêm cúng dường, để mà có tiền để mua chiếc xe lớn hơn, mua chiếc chùa lớn hơn hả? Thì như vậy tôi đang luẩn quẩn trong cái lòng luân hồi, đâu có thoát được. Đồng ý không? Phải tự hỏi cho rõ ràng chứ. Đừng có nói là tôi là người thầy tu, tôi có quyền tới đây tôi mở chùa ra để tôi này nọ. Nếu mục tiêu tôi mở chùa để làm cái chùa lớn rồi có nhiều Phật tử hơn thì tôi vẫn còn luân hồi, tôi đâu có giải thoát được đâu. Tôi phải trở lại, tôi phải xây chùa tiếp. Phải không? Mình phí cuộc đời mình đâu có dài nha. Thì bởi khi ông hòa thượng kia hồi trước tôi hỏi, tại con hỏi hòa thượng trước khi hòa thượng đi á, vì hòa thượng còn bao lâu nữa, thì hòa thượng bệnh hoạn mà tôi muốn xây cái chùa 5 triệu để mà tôi xây chùa 5 triệu xong rồi tôi để cho đệ tử tôi hỏi xây chùa làm cái gì hả? Để là cho đệ tử hả? Thì tôi hòa thượng đâu có quan trọng, tại nó nó tên đâu được đâu. Để nói phải hiểu như vậy là phải hỏi rõ ràng cho mình làm cái hành động làm gì, xây chùa làm cái gì mà tự hỏi mình chứ. Xây chùa để đưa ra đệ tử, tôi nghĩ cái đó vẫn chưa phải là giải thoát như thường, chưa phải giải thoát lắm. Okay. So going back to the point, trở lại vấn đề là nếu như buổi sáng mình tới làm việc đó mình hỏi thì mình là luân hồi, okay. Là mình làm cái gì? Thành ra phải rõ ràng trong tâm mình đó. Bây giờ mình bỏ trong cuộc đời mình để làm cái gì? Mục tiêu để làm cái gì? Nếu như mà bỏ ra nhiều thì giờ trong cuộc đời mình để làm việc đó thì mấy thì giờ đó để đi tới đâu? Sống không chưa đủ nha, tôi đề nghị, tôi nói như vậy, tôi nêu ra như vậy. Sống mỗi ngày chưa đủ nha, mình phải hiểu là tại sao mình sống như vậy, tại sao mình phải sống như vậy. Đó cực kỳ quan trọng. Như tôi nói là tôi sống như vậy tại vì tôi phải lo cho cha mẹ tôi, là cái đó là cái giải thoát. Okay. Còn nếu mình sống thì mình nói tôi sống để tôi lo cho con tôi, để tôi lo cho về hưu của tôi lo cho cho gia đình tôi, thì đó là luân hồi. So I'm telling you, if you go to work and you put effort into an undertaking, okay, and you say, okay, so I work a few hours a week to a few hours a day to make money, to make ends meet, then it's reincarnation, it's revolution. And you say, okay, so what if I make money to take care of my family, or make some more money to invest in my son's education, my son's college funds. Okay, that's still revolution. Okay, well, on the other hand, you say, okay, so I go to work because I want to make money and so that I can take care of my parents. That is liberation. Okay? Make sense?
Yes. Is parents part of the family? Not in the U.S. The question is, are parents part of the family? I said, not in the U.S. We put our parents in old people's home. They don't belong home. They don't belong to our family home. Okay? Questions? Comments? So liberation is another example. Liberation there. You know, if you take your assets and you invest them into filial piety aspects, then it's liberation. This is why you do not need to go into Buddhism. That's my point. This is why the Catholics, they don't need to meet with the Buddhist to be taught about it. Okay? They do those things, they plant the seeds for their own liberation down the road. They eventually meet with the Buddhists to teach them about Chan and meditation. Because they have those seeds already, now they mature, that's why they're taught about Chan and about the tantric dharmas. Make sense? Yes. Cái chuyện đó nó quan trọng. This is the beautiful aspect of Mahayana. You don't need to have a Buddhist label everywhere. Okay? Cái pháp phải thừa nó hay lắm ở chứ. Cho quý vị một cái ví dụ đó rõ ràng. Nếu quý vị bỏ đầu tư vào để trả hiếu cho cha mẹ tổ tiên mình, cái đó là cái nhân để giải thoát cho quý vị. Tại vì những cái người Âu Châu, những cái người tôn giáo khác, ta đâu có biết cái chuyện Phật giáo là cái gì đâu, đâu biết chuyện giải thoát cái gì đâu, nhưng đều trong cái cuộc sống của họ, nếu họ bỏ thì họ đầu tư để trả hiếu cho cha mẹ tổ tiên mình, cái đó là cái nhân giải thoát cho họ. Có những cái chủng tử đó sau này họ sẽ gặp được người thầy để dạy cho họ thiền, dạy cho họ được tịnh độ này nọ. Phải từ những chủng tử như vậy ra, chứ mà sao mà có Phật giáo được. And this is why you need to go to the Catholics and tell them all you're doing is good, but also invest some time in filial piety. Do not neglect your parents and your ancestors. Because you tell them Buddhism, they say, no, we Catholic. The Buddhists are deviant. I said, you're right. Then take care of your parents, take care of your ancestors. Does it make sense? You cannot force feed them. Họ đâu có tin pháp vãng sanh đâu. Họ mấy cái người Công giáo, mấy người mà không có tôn giáo khác mình, sao họ tin chuyện vãng sanh được? Thành mình chỉ giúp họ trồng cái nhân thôi, để sau này cái nhân nó chín mới gặp được mình thôi. Còn bây giờ không được, phải giúp họ trồng nhân thôi. All we can do is help them plant the seeds at this stage. Okay? And the seeds do not need to have a Buddhist sheath, does not need to have a Buddhist cover. Kệ họ, đâu sao đâu. So she says, so these Catholics, and it's not meant to be a criticism. They believe in being near to God for forever. I say, fine. If they believe it's okay too. But make sure you tell them to plant the seeds for, doing filial work and so on. Okay? Don't need to beat them on the head. They believe whatever they want. It makes no difference. They will find out for themselves eventually. Yes. Cứu 9 đời luôn. Ừ. Chừng nào Vu Lan tới thầy để giảng cho nghe, để dành để Vu Lan. Sức người có hạn, thần thân thôi, chứ còn ông có sức không có hạn.
Cái pháp là vậy. Cái pháp mà thấy rằng là người nào có cái hạn lực, hạn chế của cái sức mình hết. Thành ra như vậy thì có những cái pháp khác để mà tiếp sức cho ông ấy. Ý nghĩa là như vậy đó. Thành đừng có tự mãn nghĩ là tôi đủ rồi. Bao giờ mình cũng có một cái hệ thống để mình có người khác tiếp sức cho mình hết. Đừng có dài đơn thương độc mã là chết. Ok. Nhưng Ngài Một Kiền Liên nó sống thoải mái tự tại đến lúc mà cuối cùng, lúc mà cần thiết nhất mới khám phá rằng là mình không đủ sức để cứu mẹ mình. May thay có ông thầy, để ông thầy nói nè, không sao, ta coi thử lúc mà cần tới hỏi ta thì ta chỉ pháp khác để mà gỡ. Nghe hiểu không? Là mình không thể nào mình sống một mình được hết, mình phải có một cái nơi mà mình tới mình nương tựa, đừng có dại. Ok, phải chọn cái người này. Ông Một Kiền Liên hên là ngài chọn được Đức Phật để mà làm cái nơi nương tựa. Thành lúc mà cần chạy tới ông Đức Phật ngài giúp cho. Chứ đâu phải mình đâu phải là Phật đâu mà mình sức mình có hạn. Thì ra Phật giúp cũng được, Phật cũng chỉ giúp thôi. Cô hỏi tôi nói thẳng rồi. Tôi kệ, để chuyện Phật làm tôi không dám đụng chuyện Phật làm. Bữa nào tôi đọa phiền lắm. Sao? Không. Cái A-la-hán nó có 4 cái trình độ khác nhau. Cái vị A-la-hán có sơ quả, nhị quả, tam quả với tứ quả. Vì mà sơ quả thì cái vị đó sẽ trở về cái loài người này 7 lần nữa. Vì sơ quả mà cái vị người nào mà đắc được sơ quả ngày hôm nay kiếp này thì kiếp sau sẽ sinh lên quả tiên. Sau kiếp này cái vị sinh lên quả tiên. Tôi gặp một ông thầy như vậy rồi, ông nói là tôi có cái cung điện của tôi trên trời đó, đang đợi tôi để nó vậy thầy lên nó thầy ở. Xong rồi họ lên đó rồi, khi mà họ sống hưởng cái phước tiên rồi, xong rồi họ xuống lại là người một lần, họ tu tiếp, xong lên lại cõi tiên nữa 7 lần lên xuống như vậy. Ok, phải trở lại cõi người này 7 lần mới thành tứ quả A-la-hán được, lúc đó mới đắc được giải thoát. Đều tứ quả mới được giải thoát. Cái sơ quả chưa được, sơ quả vẫn còn lủng củng, nhưng đều khi mà đắc được sơ quả rồi là chắc chắn sẽ được giải thoát, không cách nào không giải thoát được. Nó dễ sợ như vậy đó. Tại vì lúc mình đắc được cái sơ quả rồi là chuyện kinh thiên động địa là mình chắc chắn sẽ được giải thoát. Ok, rồi cái nhị quả, ok, là một lên một xuống. Có nghĩa là khi mà từ sơ quả tới nhị quả rất là khó. Thì lúc mà lên được nhị quả thì chết á, thì lên được cõi trời một lần, ở sướng cho đã, ở sung sướng, xong rồi rớt xuống làm con người một đời, là lúc đó đắc được tứ quả. Ok, rồi tam quả rõ ràng lắm nha. Lúc mà tam quả thì lúc mà quý vị chết á, là lên cõi trời á, là gọi là vô lai, có nghĩa là không trở lại nữa. Lên đó làm A-la-hán trên cõi trời luôn, đi luôn, không bao giờ trở lại loài người nữa. A-la-hán. Ok, thành nó có khác nhau. Tứ quả thì không còn trở lại nữa. Ok, tứ quả đã giải thoát rồi. All right, the question is what about these arhats? Some say that you have to go back to human realm for 7 times. Some say you don't have to go back to human realm. I say it depends on which level of the arhats. There are 4 fruitions. The first fruition of arhatship, you have to go. You go to the heavens and have to come back 7 times. Then you become a 4th-stage arhat. Okay, meaning that if you reach a first stage arhat, then at the end of your life, you're born to the heavens. When you are first stage arhat here, you have a heavenly palace ready for you already. Up there.
replete with goddesses. Okay? Just in case the text wonders about it. And then, yes, goddesses, dear, you become a man. You know. I know you attach a male and female kind of thing. So I'm going to tell you flat out. At least I think you are. So you go to the heavens and you enjoy heavenly blessings. And so you have the palaces. You go there, and at the end of your life, in the heavenly life, then you go back to human realm again. You do that back and forth 7 times. Then you become a 4th stage arhat. When you, at this level here, you reach 2nd stage arhat, then you go to heaven once. Return once. Then you become 4th stage arhat. You obtain liberation. When you reach a 3rd stage arhat right now, then you go to the heavens and you don't return. You go to the heavens, you become a 4th stage arhat in heavens. The 3rd stage arhat live in the form realm heavens. The heavens of no returns, they call it. The 5 heavens of no return. So depending on your levels of accomplishment, your level of kung fu, you're born into these 5 heavens of no return. And you go there and you enjoy heavenly blessings, and then you become a 4th stage arhat. You don't ever come back. You're gone. Okay? If you're a 4th stage arhat, you don't have to go anywhere. You can live and die as you please. Yes? What if you're practicing Mahayana? You wouldn't want to stop at that point. You want to practice Mahayana, then you keep going. You don't need to stop. So you have a choice from... Yeah, of course. Of course. It's not even a choice. It's just you don't even think about it. You don't look at the arhatship as the end goal. Arhatship is something that happened. Whereas the Hinayana look at arhatship as an end goal. We don't. Mahayana, we don't. Okay? Yes? I was wondering about that. In this talk, you're talking a lot about ending reincarnation, which sounds like a kind of typically Hinayana point to stress. But could you maybe specify how you, or what you mean by ending rebirth? Well, câu hỏi là khi mà nói chuyện thoát vòng luân hồi là thì bên Nguyên Thủy họ dạy cũng cái pháp như vậy luôn, thì cái khác Đại Thừa với Nguyên Thủy nó khác nhau chỗ nào? Không khác nhau, không có khác nhau bao nhiêu. It's not much difference in terms of yes. What you mean, ending uncontrolled rebirth? Uncontrolled rebirth? Yeah, like you're still going to be born somewhere, but you determine it. You decide what you want to do. It's not right. No, you have no control over it. You have no control over your rebirth, except when you do the Tibetan Dharma. They claim to have a way to manage their rebirth for them to ascend to a higher realm. Okay? To me, it's a bunch of nonsense. Oh boy, am I... It might not be. I wouldn't scoff at it too much. To me, it's a lot of nonsense because why bother going back to the human realm when you can go to Western Bliss Pure Land? It's much better off there. Right. Well, they have all kinds of norms for doing that too. But it's not the main thrust. The main thrust seems many of these sects, they want to manage a good rebirth, not rebirth to the Pure Land. It's a lot of monkey business. You ask me, why bother doing all these things when you obtain a human body again and then become a higher level monk or become a richer man or become a more people, a person with more power? What for? It's not going to liberate you. Okay? So that Dharma works to a certain extent, but to me it's not optimal. It's not the most desirable thing you can do.
Okay. Yeah. While we're talking about it, just I once went to a lecture by an Indian guy who was, in fact, a Tibetan Buddhist. He was an Indian. He was a professor, and he was a guy who ran some temple or something, you know. And anyway, somewhere in the lecture, he was saying that it's really important that you dedicate the merit when you're really practicing. He said, but when I was really seriously practicing before, I would always dedicate the merit for me to be reborn in the God realm. Mm-hmm. Right. So that's, I mean, it's just supporting what you said. That's what. Mm-hmm. Yeah. To go somewhere special. Yeah, it's special. And you know, the God's realm is pretty special. Yeah. It's pretty cool. It is so delightful to be up there. But it's not ultimate. It's only temporary. It's not going to be forever. It's not so much that going there is so bad. It's when you get out of there, that's not that good. That's why the timeline is way too short. That's my point. You have to think, a little bit more long term. Okay? So the question he has, thành câu hỏi là cái vấn đề nói rõ hơn về vấn đề thoát luân hồi ra sao, tiểu thừa với đại thừa nó khác nhau chỗ nào. Thì tôi nói là cái tiểu thừa đại thừa là mình muốn giải thoát cái vòng luân hồi cái đã, nhưng đều bên tiểu thừa thì họ ngừng lại ở chờ quả A La Hán, còn đại thừa không có ngừng lại ở đó. Bên tiểu thừa họ coi quả A La Hán là cái mục tiêu rốt ráo của họ, còn bên tiểu thừa A La Hán chỉ là một cái quá trình nhỏ thôi. Tại vì cái hiểu biết họ nó còn nhỏ. Họ chỉ thấy không phải, tại vì cái trí huệ nó còn hẹp. Thực sự là nó như vậy này, cái bên tiểu thừa trí huệ nó còn hẹp, họ chỉ lo được cái thân, cái khổ của cái thân thôi, họ chưa thấy cái khổ của cái tâm. Bên đại thừa mà nó khác ở chỗ là cái đại thừa mình thấy cái khổ của cái thân và cái khổ của cái tâm luôn. Thành ra tu theo cái pháp đó để mà giải quyết những cái vấn đề khổ của cái thân của mình. Cái thân mình nó khổ chứ đâu có sướng gì đâu. Cái gì nghĩ chứ coi. Khổ chứ. Đói lạnh rồi buồn ngủ rồi đau rồi bệnh rồi đủ thứ, đâu có gì sướng đâu. Ok? Nó khổ chứ. Ngài A La Hán thấy được cái đó, mấy ngài A La Hán thấy cái này khổ quá, tôi tham để làm cái gì? Ta tìm cái pháp, ngài có được cái pháp, ngài giải thoát được cái khổ của cái thân. Nhưng điều mà ngài không có giải thoát được cái khổ của cái thân, tại cái tâm, tại sao? Tại ngài chưa thấy cái tâm ngài khổ. Họ chưa thấy cái khổ của cái tâm, cho họ thấy rồi họ đã giải quyết rồi. Thiếu trí huệ. What's the difference between Mahayana and Hinayana? Let me explain to you. Along the lines we just mentioned briefly earlier, the Hinayana, they realize that the body is a lot of suffering. Think about this. See, we men have a problem women don't have. Okay? I don't know what these are, but but the body with itself brings a lot of problems. You have sicknesses, you have pain, you have aches, you have aging. Yeah, your hair is falling. Yeah, your skin is wrinkled. Okay, you are no longer as strong as in when you're younger. Okay, and your body is riddled with diseases. You have these cravings you have no control over. Okay, so the body itself has a lot of sufferings. You're having a body means you have a lot of sufferings. And the Arhats, Hinayanas realize that. You see, for most of you smart people, you say, oh, I can put up with it. The Hinayanas are much smarter than you are. They say, wow, this is too much suffering. It ain't worth it. So they said, I'm going to find a way to get to resolve these bodily sufferings. And they got it. Becomes an Arhat. Okay? And that's where they stuck. They stuck because they don't realize that it's another form of suffering. It's the suffering of the mind.
The arhats don't realize, are not aware that they have this mental suffering as well. And that's why they never resolve to fix that problem. The Mahayana people, they say, okay, I realize they're suffering with this body and they're suffering with the mind. Therefore, I'm going to work at resolving both these issues. Go ahead and translate, Danny. Does that make sense? This is why there's a difference between wisdom, between understanding, comprehension of these two practitioners. The body suffering is minor. It's the mind suffering that is the worst. Right? If you know what I'm talking about, those who have been endured mental torture, mental suffering, you know what I'm talking about. The bodily suffering is nothing compared to it. And the arhats fail to see that. They fail to see the mental suffering. That's why they can't fix it. Okay? So, how do we get out? We get out by resolving to fix these issues, bodily sufferings and mental sufferings. It's up to you. If you want to resolve bodily sufferings, you can get out. If you resolve the mental sufferings, then you have to do both. You have no choice. All right? Yeah, sao? Bạn gia đình nào vậy? Ở đâu ha? Người Tàu thì đúng rồi. Không, như này, ông kiếm gì mà xa làng chi, kiếm vua Tịnh Phạn đó, vua của cha của Phật đó, người Ấn Độ, giá đen thui à, cũng đi như thường, cũng đắc tứ quả. Không cần chứ, không cần. Mình cứ ở nhà mình tu cũng thành tứ quả như thường, có đúng. Nên cái pháp nó khó hơn, cái pháp xuất gia nó dễ đắc quả hơn, còn cái pháp tại gia nó khó hơn nhiều. Lý do mà người ta thành công được tại gia, tại cái phước nó lớn quá này, khó quá này, quá khó này. Ở nhà rất là khó, làm được như thường. Những người tại gia ta đắc tứ quả nhiều lắm, chứ phải trong ấy nào. Nhưng để mấy người đó là phước người ta lớn quá này. She says, Phản mà, Phản Lehman, right? 4 nhà, đúng rồi, chồng, vợ, con gái với con trai. Con trai, con gái giỏi hơn cha mẹ, đúng không? Long Uẩn phải không? Long Uẩn hả? Chữ Tàu biên sao ha? Okay, Long Uẩn. She says of a famous Chinese family, a four-member family who became enlightened, they're lay people. The Phản family. Phản Chư Sư. Phản Chư Sư. They become enlightened. They have a rich family, and they throw the fortune to. They made an offering of his family fortune to the Dragon King in the ocean, and he later on he became enlightened, and so the question she has is that you don't need to leave the home life to become an arhat. So you're right. You don't need to be a fourth stage a left home person to be an arhat. That is so true, because lay people can also attain arhatship. You can obtain liberation to yourself. You don't have to be a left home person. But it turns out very difficult. The dharma for obtaining an arhatship as a left home person is much more difficult than that of a left home person. Okay? That's all. But it's possible.
Yes. Họ thường họ biết. Thường họ biết. So the question is, do those arhats, when they come back, do they know that they were arhats? I said, most of the time they do. Why? Because they will find a teacher who will teach them to become an arhat again. Tâm đại thương. Tâm đại thương. Như điều cô đó đâu phải là đắc A-la-hán, cô đó có là giác ngộ, nó khác nhiều lắm. Trong gia đình 4 vợ chồng con gái cách tự tại. Cha của cô đó kêu đi ra coi đứng bóng chưa cha cô. Nhưng điều ông cha là ông vợ nhất. Bà vợ giỏi hơn chồng. Con gái nó giỏi hơn bà vợ, con trai nó giỏi hơn đứa con gái nữa. Thành ra bởi vì bên Việt Nam mình bởi vì mình mới cần trọng nam như vậy, anh Tràng đồng ý không? Ngang đàn ông giỏi. có người Việt Nam ngồi đến đàn ông nói chuyện cho vui cười với nhau thôi, không ai hiểu được cái khó khăn, cái khổ tâm của người đàn ông thôi. Mình giỏi mà ta đâu có biết mình giỏi. Mấy này mình dịch cũng được này. Là có cái bà đây, mấy người da trắng này, người ta chịu không nổi. Okay, so what's the question again? Yes. Yeah, go ahead, my young man. What's the suffering of the mind? Suffering of the mind? The mind doesn't stop running. So is it thinking doesn't stop? No, it's a formation. The formation skandha doesn't stop. The thinking skandha is stopped at the arhat level. At the formation skandha, it doesn't stop at all. So even the arhats have that suffering. The arhat can stop the mind. It says, stop! And it stops. Okay? But it cannot, at the conscious mind level, but at a deeper level, at the undercurrent of the mind, all these mental activities, okay, they can't stop it. You have no way of stopping it. Meaning even if they're in samadhi, they can't stop it even. So they are constantly suffering. They don't realize they're suffering. See, this is why Mahayana, we tell you arhats are so stupid. If we call them stupid because they don't realize they have a problem. So we insult them because we right insulting them because they realize stupid. They don't realize they have a huge problem in their hands. They're fixing the small problem. They're not fixing the bigger problem. Okay? Yes. So I was wondering about this when you mentioned it the other day. The activity skandha is all the mental processes responsible for your heart beating and breathing. Well, I was joking, not necessarily. I don't know the exact anatomy. I'm no physician, so you have to talk to a doctor about it. Maybe they function by themselves. I guess I was just wondering what it would mean to stop the activity skandha, especially if the activity skandha was keeping your... I was being facetious because actually you don't need to use your heart to breathe. You don't. You can suspend your heart pumping and you're still breathing.
You're breathing with different mechanism with your hair pores. That's what happens when you enter samadhi. You take on a different form of breathing. That's why you rarely see these people in samadhi breathing at all. They don't go up and down like you see in the movies. You see in movies when someone pretends they're dead. You go, you watch and get a close look, whether the eyelids move. This is why the actors are so bad, like the kids, when they're supposed to be dead, they'll be shot and dead, and you see the eyelids are moving. Or you can see the chest moving because they're breathing. But when you're in samadhi, you no longer are using the regular form of breathing with your heart, but you're using a different form of breathing, much more subtle. So I was being facetious. I was, just making fun of the cardiologist. But so does it answer your question? So the mental activity has to do with a low level of mental activities below your conscious thinking. At this stage, you have no way of stopping your thinking right now. Okay? The goal is to stop that activity. If you can stop it, then it's a major accomplishment. Ask Randy, can he stop plotting and planning his money and his work? He can't. Am I right, Randy, or have you accomplished something I don't know about yet? You can't stop thinking about it. Can you? It's impossible. And not only money or work, but now I give you a small project called the plaques. You can't stop thinking about spraying either. It's the nature we are. That's the nature of our mental processing. We process constantly. This guy spent his entire life processing. He's not going to stop. So we have to give him something else. So he switches between work, investments, and now there's a third one called plaques. That's how it happens. Okay? And that's what the arts realizes, because with that constant processing, you bring about bodily suffering. This is what the Arhat realized. This is why we teach you chant, so that you stop thinking. Because thinking is bad news for you. It's bad news for your body. See, you keep on coming in long enough, I have to keep up on telling you more things. Come up and do things to tell you. Because, the Randy and these people have read it all, so I have to come up with some, new tricks. This is a secret. You suffer because you're thinking too much. And you cannot help it. You cannot help yourself. You cannot tell yourself to stop thinking. And this is why it's called retribution. Okay? So sorry, Thomas, you're supposed to suffer. Don't bitch about it. Nào, làm bạn gì? Nó gửi file chưa? Hey, did you send her the files? Okay, good, thank you. Okay, I'm happy. It's the last thing she wants to do before she leaves, so make sure that, she sends forwards a file to Vietnam, and they start printing. I'm going to have 10,000 books being sent back here from Vietnam. I need some rooms. Okay. So I probably give some, Kim some, give Janice some, and a few thousand sutras. Okay, any other questions? Where are we? I have no clues anymore. Between Vietnamese and English, there's some things that a Vietnamese is not supposed to know. There's something you English people or speaking people are not supposed to know. So I kind of lose track. Yes. Sometimes the men's side, sometimes the women's side. I don't remember anymore. Yes. Well, I guess I don't know if this too much off track from the sutra, but I was
So what? So the 5 skandhas and 8 consciousness, is that what you say? Yeah, like thinking is the 6th of the 8 consciousnesses, but also thinking is the 3rd skandha, right? No, that's different. That thought, that thought, the thinking there is the 6th consciousness. Yeah. Right? So, so the 5 skandhas, 8 consciousnesses are what's the relationship? I don't know. I explain them some other time. It's too complicated. Not today. Okay. And that means I have to go back and look it up in a dictionary and stuff like that. To give you a brief answer, the 5 skandhas are the nature of the confusion of the human existence. They're associated with the body, with this existence. And the 8th consciousnesses are the nature of the mental state. Okay, it has to do with the way that you function. So it's the low level mental state of all existence. Okay, so they're different in the sense that the consciousnesses refer to a state of being. The 5 skandhas refer to a state of confusion, the nature of our confusion. That's why they're separate. That's why they're different. And yet they have a common point, a common intersection at the 6th mind level, sixth consciousness level. Okay? And 7th as well. But I just want to keep it simple. These intellectuals, they put 2 and 3 together and they ask, oh, is it 5 or 4? Sometimes. And you have to come up with ways to make them happy. So hỏi câu hỏi là ngũ uẩn với lục với bát thức nó khác nhau chị nào. Tôi nói để tôi về tôi tra từ điển cái đó. Đều đại khái, nói đại khái thôi thì hai cái nó khác nhau. Tại vì cái ngũ uẩn là cái cảnh giới của của loài người. Mình con người này á, có cái thân này thì mình có cái ngũ uẩn. Okay. Còn cái thức á, là nó diễn tả về cái trạng thái tinh thần, tâm linh của mình, tinh thần của mình, cái óc mình nó làm việc là sao, nó có trong cái 8 cái thức đó. Thì một cái là một cái thức đó để cho nó đem tới cái sự hiểu biết. Còn cái uẩn nó khác, cái thức ở chỗ ngũ uẩn là cái nó diễn tả, nó mô tả năm cái loại hồ đồ của mình, 5 cái loại mê hoặc của mình. Ok. Tại nhiều khi mấy ông mà học giả đi giả hỏi, nó cứ hỏi học từng chữ xong rồi hỏi tại sao chữ này và chữ khác nó liên hệ nhau, mình phải kiếm cách để mình nói cho họ nghe thôi, chứ còn nói cho vui vậy thôi, chứ còn thiệt ra không quan trọng lắm. Any other questions? Yes. No. Not at all.
You can get out of reincarnation by becoming an arhat. I guess, but you referred to becoming entering this fixed nature extinction as being actually a very dangerous thing to do. If you get stuck there, but if you can, if only as a passing by, then it's not so bad. It's pretty good. My point to you, you shouldn't, I want you to think more, be more clever. You have to ask yourself when you listen to the Dharma, what does it do for me? I go to the temple, I go and practice. Let's say I go to a place and I do, I do this. I'm taught to do this. I'm taught to stand on one foot. How does it bring about liberation? Does it bring liberation or is it reincarnation? You have to ask yourself. That's my point today. You have to ask yourself, why am I investing time in doing these things? What for? Ngày nay cái quan điểm ngày nay tôi nhấn mạnh với quý vị để quý vị phải ngồi phải suy nghĩ, phải cẩn thận cái chuyện đó. Tới cái chùa, tới cái chỗ đó, học một cái pháp đó thì chẳng hạn như ta pháp trong đây đứng vèo, đứng làm con bò chẳng hạn. Mình tự hỏi ngay lập tức chứ. Tôi bỏ ra 10 phút đứng làm con bò thì nó có giúp tôi giải thoát hay không giúp giải thoát. Nếu một cái pháp mà bắt tôi làm con bò mà 10 phút để đưa tới giải thoát, tôi sẵn sàng học. Còn nếu bắt tôi làm con bò để mà thân thể tôi nó khỏe, để mà tôi ngủ ngon hơn hoặc là ăn ngon hơn á, ok, thì tôi không làm. Tôi hỏi cho rõ ràng, ok. Cái tuổi mà thầy tầm bậy mấy mình dạy tầm bậy á, là nó toàn dạy nó toàn cái mục tiêu tầm bậy không á. Phải cẩn thận cái chuyện đó. So you have to be careful. You go to a place and you pursue some kind of practices. You have to be careful. You listen attentively. Carefully is why are they teaching you this? What is the purpose of teaching you this? Okay? You can't say because 10,000 people follow this guy, he has 1 million disciples and therefore it must be okay. No, it isn't. It doesn't have to be. You may happen to have 1 million people who are very confused in the same place. What is this? Why is it people, this is so fascinating to me, that when I first became a monk, I read a lot of these other teachers, the famous teachers, the popular teachers, okay? You name it. I read them. And what did the people talk about? Okay. Lúc mà cái chuyện này từ lâu rồi, thắc mắc cái chuyện tôi đã thắc mắc từ lâu rồi. Khi mà tôi xuất gia thì cái nguyện vọng tôi là mình được bị gọi là thầy, là mình phải sợ, mình phải cần sửa soạn để làm thầy. Phải không cô? Ta gọi mình thầy, mình kẹt ngay lập tức. Mình làm cái gì để xứng đáng làm thầy người ta? Còn tôi phải nghiên cứu những người thầy khác, ta dạy cái gì? Tôi đọc những người thầy mà nổi tiếng, tôi đọc hết. Mấy đại sư, mấy đại sư nào nọ, biết bao nhiêu đệ tử, mấy người nổi tiếng thứ nhất, thứ nhì, thứ ba, rồi tôi đọc hết tất cả, đúng không? Mấy người này đang dạy gì đó. Tôi thắc mắc, ta dạy cái gì? Dạy gì hả Như? Dạy gì nhớ không? So what is it they teach? So I read about these teaching and they said they teach about love. Dạy gì? Dạy tình thương. Okay? They teach about what? Happiness. Ta dạy tình thương này, ta dạy hạnh phúc này. Có đúng không? Am I making it up? Trang có đúng không?
You have to be careful here. Okay? If you sit in meditation so that your sense organs are sharper, and therefore you enjoy your meal more. Okay? Or you enjoy the sunset more. Then it's reincarnation. It's not liberating. If you do all these things to make yourself, to seek happiness, to seek love, to seek fulfillment of your desires, it's reincarnation. Be careful about it. Okay? And my teacher is the only person that I found in English texts. Mind you, in all the English texts I've read. Okay, leave alone maybe some of these poor Japanese English translations from the Japanese Zen masters. But they're very, very poor translation because they confuse themselves. All the translators from the original Japanese text to English text, all of them are confused. I have yet to see any good translation of someone who understands. I have yet to see anyone. In all these 15 years of practice, I have yet to see a single person in English that is clear, has the wisdom to be able to translate it. Okay? So, my teacher is the only person who talks about. He doesn't say like I do. I say, you better think about liberation or reincarnation. He says, the Dharma he talked about are the Dharmas of liberation. It's not supposed to be popular because few people realize that this is a big issue. It's a big problem. If you don't solve your reincarnation problems, okay, then you deserve to suffer. Don't blame anyone else for your suffering. You choose to suffer yourself. It's no sympathy for you. You choose to suffer. I don't believe it when you tell me you're suffering. You hate the suffering. You choose to suffer yourself. You didn't realize you make that choice of suffering. Thành ra cái việc phải cẩn thận. Nghe như vậy, ông thầy tôi là người duy nhất, Ngài Tiến Hóa là Ngài duy nhất. Mà lúc khi tôi đọc tiếng Anh đó, là Ngài, cái pháp của Ngài là pháp giải thoát. Những cái pháp mà về Thiền Tông tới dạy á, người ta dạy mà dạng dịch ra tiếng Anh đó, là nhất là bên Nhật cái dạng dịch qua, tôi chưa thấy một cái sách Nhật nào mà dạy dịch bằng từ tiếng Nhật ra tiếng Anh đó, mà nó có giá trị hết. Tôi chưa thấy có cái nào có giá trị bằng tiếng Anh hết. Dễ sợ như vậy đó. Tại sao? Cái người dịch đó quá mơ hồ đi. Mấy người dịch đó trình độ thấp quá đi. Đạo trình độ thấp, học trò còn thấp hơn nữa, sao mà dịch nổi? Cái dịch là cái chuyện dễ sợ lắm. Thành ra cái Ngài Tiến Hóa, Ngài giảng những cách Ngài giảng là nó đưa đến cái sự giải thoát, đưa đến cái lối thoát cho mình. Còn mấy cái pháp khác mà tôi học, những cái pháp tôi nghiên cứu, những cái pháp khác đó, toàn đưa tới cái đọa của mình không à. Càng đông người theo chừng nào càng đưa tới cái đọa chừng đấy. Nó dễ sợ như vậy. Có mình ông Tiến Hóa là người duy nhất mà có đệ tử đông mà đem theo gì ai đó. Chọn cẩn thận, chọn tầm bậy ráng mà chịu. Anh đừng có nói tôi là cái vị than đó, tại sao tôi khổ, tôi đau đớn, tôi khổ sở này. Tôi khổ sở cái gì, chọn cái khổ sở. Tìm con đường khổ sở, than khổ sở cái gì nữa. Cứ tìm khổ không à, thích tí khổ, đuôi cái đầu vào, chui cái đầu vào chuyện chỗ khổ, làm chuyện khổ không à. Xong tới than tại sao con khổ như vậy. Cười nói khổ thì đã chọn khổ rồi bây giờ than khổ.
vô duyên lãng xẹt. Đó là khác. Cái khổ phải thấy cái khổ là cái khổ là các sự hướng dẫn để thấy cái khổ, cái loại khổ đó mới thấy được cái hạnh phúc, chứ đâu phải cái khổ mà tìm cái khổ, thấy cái khổ mà tầm bậy nó chả có đưa tới giải thoát. Nó khác nhau. Tùy cái loại khổ đâu có giống nhau đâu. Có những cái khổ nó đưa tới sự giải thoát, có những cái khổ nó không đưa tới sự giải thoát. Chẳng như bên Phật giáo nói những cái khổ hạnh mà nó vô lợi ích đó. Đức Phật nói rõ ràng đó, quý vị mà tu những cái pháp mà hành đầu đà mà vô ích như vậy đó, chỉ phí thời giờ thôi. Chỉ bị đọa thôi, không lợi gì hết đó. Đâu phải khổ nó giống nhau đâu. Okay, any other questions? Yes. Where's Jay? Jay who? Jay Lansman. Jay? Jay Lansman. I don't know. What? Is this some kind of bureau, some kind of prediction, some kind of a repository of where people go? If you think of me as like that, I'm not going to talk about these things anymore. I talk when I feel like it. I don't feel, when conditions are not there, I don't talk about it. I talk because there's a reason for me to bring it up. Not for you to say, come to me, oh Master, please tell me where my mother is, my father is. Forget it. Okay? It's not supposed to be a casual kind of conversation. It's part of a message. It's a part of the context. Because it happened, to a lot. They went to San Jose, Master, please help me, tell me what happened to my mother, my father. I said, what am I? Sometimes I see it, sometimes I don't. That's the way it is. If you feed me right during lunchtime, eat a good lunch, then I'm in a much better mood. And I see more and I talk more. If you don't feed me properly, I become grouchy and I start giving you a tough time. That's the way it is. All right, next question. Ai thắc mắc gì khác không? He says, it's so hot, I sit here and you only speak English, I don't get anything, so it's a form of suffering. He said, yes, absolutely. Serves her right. Hỏi tôi chứ bạn tôi giờ đâu rồi? Tôi nói, ủa, bạn tôi, ông bà ông ở đâu thì ông ở đó, sao tôi biết được? Bộ cái vị tưởng tôi là ngồi khơi muốn hỏi là cháu tôi ở đâu, chắc tôi ở đâu, rồi ông nội tôi ở đâu, rồi bà ngoại tôi ở đâu, sao tôi biết được? Thì đó phải câu chuyện. Mỗi lần tôi nói một cái chuyện là nó có cái dùng của nó tôi mới nói, nó khơi làm cái gì. Đâu phải cái chuyện biết khơi để muốn nói rồi nó biết này biết nọ để làm cái gì, để khoe khoang hả? Tôi nói rõ ràng chứ vị đừng hiểu lầm tôi là có lúc biết có lúc không biết. Chẳng buổi trưa mà ăn nó ngon thì vui tính thì có thể tôi thấy nhiều hơn tí. Buổi trưa mà ăn nó dở, đồ ăn nó dở, không có ai nấu ăn ngon thì tôi không thấy, tôi không nhớ, mà tôi còn quạo nữa. Thầy là bà phải dễ sợ lắm. All right, any other questions? All right, good. We stop here.
knowledge and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. When this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss.